Này cho đẹp, cắm ở đây cho đẹp à? Cái này cắm. Rộng có được không? Rộng có được không? Cái xe nó có đỏ, cháu xem thì cái xe nó có đỏ không? 30 món này. Ở trên mình chắc họ trồng nhiều. Về chị cháu có phải cắt đâu? Không phải cắt đôi đâu. Đôi lá lấy ít thôi làm gì cắm làm gì lá đâu. Đây, đi đây. Quấn này nó buộc các bạn là sao? Chị cầm lên cho em. Như là đúng không? Cái này cũng thế, tương tự cái này cũng thế, cái này cũng thế. Rồi ôi. Nó gọi đâu? 30.000 một bó thôi mà. Em bán 7.000 một bó, người ta bán 10.000 thì em hoa của em còn cọc em bán 7.000. Bà ơi. Em bán 7.000. Bé. Thế nữa có 7.000 to nó lại là 10.000 à. Tôi thấy cái cô kia cô bảo là chứ cái cháu nó xin nước bảo mày cứ cho họ đi, vì chắc người ta đã cho mày hàng xô nước luôn. Để đừng kiệt sỉ với những người đi chợ. Ở nhà thì đầy con nhận lắm. Kéo bây giờ. Gần đây tôi không cần kỹ quá đâu. Lá em cắt hết rồi à? Lá cắt hết rồi chị ạ. Tay không để. Có 30.000 một bông thôi chị ạ. Nó là to quá thì 40 thôi. Em bán nốt thì về. Không để là. Đấy, bây giờ tôi 5.000 một